Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một món ăn mang hương vị của Thái, nhưng mình biến tấu lại một chút cho hợp với khẩu vị Việt. Món này rất là ngon và lạ miệng luôn đó các bạn. Mình dùng để ăn với cơm cũng ngon, mà nhâm nhi với một chút rượu bia thì cũng rất là bắt luôn nha. Nào mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Nguyên liệu hôm nay mình chuẩn bị gồm có 500g thịt ba rọi, 20g hành tím, 20g nghệ tươi, 2 khúc sả non và 50g củ riềng. Phần gia vị ướp thì mình gồm có một chút nước mắm, bột ngọt, bột bắp để áo thịt và đặc biệt là có mắm tôm để tạo hương vị riêng cho món ăn này nha các bạn. Đầu tiên mình cho 20g hành tím đã cắt nhỏ vào cối. Tiếp theo là phần sả. Mình dùng ở đây phần sả non nha, cắt khoanh rồi mình cho vào cối để giã chung. Sau đó thì mình cho vào 2 trái ớt và 2 củ nghệ khoảng 20g, cũng cắt nhỏ ra để cho dễ giã nha các bạn. Cuối cùng là 50g củ riềng. Món ăn này mang hương vị đặc trưng của riềng nên phần này thì không thể thiếu nha. Mình cho tất cả vào cối và giã cho thật là nhuyễn. Nhuyễn như vậy là được rồi nè các bạn. Sau đó mình để hỗn hợp này qua một bên ha. Tiếp theo là phần thịt ba chỉ. Ở đây mình sử dụng 500g thịt ba chỉ. Để khi chiên không bị nổ thì các bạn có thể cắt bỏ phần da đi. Mình lạng ra, bỏ phần da ra ha. Và phần thịt còn lại thì mình cắt thành những dọc ba chỉ dài. Sau đó mình cắt ngang lại thành từng khối vuông. Cắt mỗi khối vuông khoảng 1cm là được ha. Cắt xong thì các bạn cho hết thịt này vào tô để chuẩn bị ướp. Với 500g thịt ba rọi thì mình sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê vung mắm tôm và cuối cùng là 2 muỗng cà phê giấm. Giấm sẽ giúp cho thịt có độ giòn hơn nha các bạn. Mình trộn đều tất cả lên để cho thịt thấm gia vị. Và để cho thịt có độ kết dính thì mình cho vào đây 2 muỗng canh bột chiên giòn và 1 muỗng canh bột bắp. Cho từ từ vào thịt, rắc đều và trộn thật kỹ. Nếu thấy thịt hơi khô thì các bạn có thể cho thêm một chút nước. Nhớ là trộn cho thật là đều nha. Sau đó thì mình cho toàn bộ hỗn hợp sả, ớt, riềng, nghệ đã giã nhuyễn lúc nãy vào chung với thịt luôn. Rồi bóp đều cho gia vị bám đều vào từng miếng thịt. Phần sả còn lại lúc nãy đó, các bạn dùng chày đập dập ra. Rồi mình tước thành những sợi nhỏ. Sợi càng nhuyễn thì chiên càng ngon nha các bạn. Sau đó mình cho vào đây 1 muỗng canh bột bắp hoặc là bột chiên giòn. Trộn đều lên. Phần sả này mình sẽ chiên giòn để trang trí món ăn. Mà khi rắc lên ăn kèm thì rất là thơm luôn đó các bạn. Bây giờ mình bắt đầu chiên nè. Trước tiên là mình sẽ chiên cái phần sả trước nha. Các bạn bắt một cái chảo, cho dầu nhiều một chút. Khi dầu nóng mình thử bằng cách là thả một sợi sả vào ha. Thấy sả nổi lên là dầu đã đủ độ nóng rồi đó các bạn. Lúc này mình cho sả vào chiên. Mình chiên và trở đều cho đến khi sả vàng đều. Như vậy là được rồi, mình vớt ra. Sau khi đã vớt hết phần sả chiên giòn ra rồi thì bây giờ mình bắt đầu chiên phần thịt này. Cho thịt vào chảo. Lúc đầu các bạn đừng có trộn nhiều quá nha, để cho thịt nó săn lại trước. Nếu trộn sớm quá thì những gia vị bám trên thịt nó sẽ rơi ra đó các bạn. Khi thấy thịt đã săn lại một chút thì mình mới đảo nhẹ. Và mình cứ chiên như vậy cho đến khi thịt vàng săn lại. Vàng vừa vừa như vậy thì mình vớt thịt ra ha. Mình lót sẵn giấy thấm dầu, cho thịt ra để cho thịt nguội bớt. Sau đó mình sẽ chiên lại lần thứ hai để thịt được vàng và giòn hơn. Bây giờ mình mở lửa cho dầu nóng trở lại và cho thịt vào chiên lần thứ hai. Lần này các bạn chiên với lửa trên trung bình một chút ha. Và mình chiên trong khoảng 2 phút thôi. Khi thấy thịt vàng như ý là được rồi. Đừng có để lâu quá, vì để lâu thì gia vị sẽ cháy nha các bạn. Thịt vàng đẹp như vậy là mình vớt ra là được rồi đó. Vậy là món ăn đã hoàn thành rồi đó các bạn. Bây giờ mình cho thịt ra đĩa. Trang trí thêm một ít sả đã chiên giòn lúc nãy lên trên. Thêm vài cọng rau thơm và vài lát ớt cho đẹp. Rất là thơm luôn đó các bạn ơi.
Món này mình ăn với cơm nóng thì rất là ngon, mà nhậu với một chút rượu bia thì rất là bắt luôn nha. Bên ngoài giòn, bên trong mềm, sả thì giòn và rất thơm. Thịt thấm gia vị vừa vặn, thơm nhẹ của mùi riềng, hòa cùng với mắm tôm, cộng với những gia vị vừa vặn, rất là bắt cơm luôn đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món ba rọi chao riềng này nha. Rất dễ làm phải không các bạn? Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Hôm nay mình chia sẻ cho các bạn thêm một công thức ướp thịt xiên que nữa nha. Mỗi công thức nướng đều có vị ngon đặc trưng riêng nhờ cách sử dụng gia vị và liều lượng, có cả cách chọn thịt nữa. Với công thức ướp này, thịt cũng bảo đảm mềm thơm, không bị khô, thấm vị đậm đà, lên màu rất đẹp. Nào chúng ta cùng nhau vào bếp nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món này thì mình hay chọn thịt vai để nướng. Thịt này không có quá nhiều mỡ như là thịt ba rọi, có nạc nhiều xen lẫn mỡ nên khi nướng thịt rất mềm và không bị khô. Đây là 1 ký thịt vai. Ở Việt Nam người ta hay gọi là thịt nạc dăm cay đó. Mình đã rửa với muối loãng và rửa lại thật là sạch sẽ để ráo nước rồi các bạn. Bây giờ mình cắt thịt ra thành miếng ha. Độ dày khoảng 4mm, không quá dày ha các bạn. Như vậy thịt dễ thấm gia vị và cũng dễ xiên que nữa. Cắt xong rồi mình cho qua thố luôn nè. Tiếp theo mình sơ chế các nguyên liệu khác. Mình dùng 20g hành tím, 30g tỏi và một ít gốc hành lá cho vô cối giã nhuyễn. Sau đó vắt lấy phần nước để ướp thịt. Mình không ướp sát hành tỏi vì khi nướng rất là dễ cháy đó các bạn. Sắc nhỏ hành lá để làm dầu hành mình ăn kèm ha. Và băm nhuyễn thêm 30g tỏi để cho vô nước mắm nè. Thêm vài trái ớt nữa mình cũng băm nhuyễn luôn. Bây giờ mình sẽ ướp thịt nha. Với 1 ký thịt này mình sẽ ướp vào đây 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh sữa đặc, 4 muỗng canh sốt ướp gia vị ướp thịt nướng của Hàn Quốc, hoặc các bạn có thể thay bằng 2 muỗng canh sốt ướp thịt nướng của Lee Kim Ki cũng rất ngon. Loại này ở Mỹ thì các bạn có thể mua trong chợ Việt Nam hoặc chợ Hàn cũng có. Còn nếu ở Việt Nam thì các bạn mua ở siêu thị nha. Mình thấy có bán rất là nhiều. 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, 1/2 muỗng cà phê tiêu. Nhớ cho vào 2 muỗng canh nước hành tỏi vắt lúc nãy nữa nha các bạn. Rồi mình trộn đều lên cho thịt áo đều gia vị. Cuối cùng mình cho vào 3 muỗng canh dầu tỏi phi. Rồi mình trộn đều lên một lần nữa. Nếu gấp ăn thì khoảng 30 phút sau mình nướng là được rồi. Nếu muốn cho thịt thấm ngon hơn thì các bạn để thời gian từ 4 đến 6 tiếng. Rồi các bạn dùng bằng bọc thực phẩm bọc lại và cho vào ngăn mát tủ lạnh nha. Trong khi chờ thấm gia vị thì mình pha hỗn hợp để quét mặt thịt gồm có nửa muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh nước. Khuấy cho mật ong tan rồi mình cho 1 muỗng canh màu dầu điều vào sau cùng. Bạn có thể thêm một ít bột màu điều cũng được ha. Phần thịt ướp đã được 2 tiếng rồi thì mình đem đi xiên que. Nếu nướng than thì các bạn nhớ ngâm xiên que trong 30 phút để nướng không bị cháy nha. Xiên que thì mình dùng 2 cây loại vừa này, mình chập lại để xiên cho chắc nha. Để mình trở thịt cũng dễ hơn nữa. Mình gói miếng thịt cho gọn rồi mình xiên vào, làm nhanh lắm. Mình đã xiên xong được một que rồi nè các bạn.
Cứ như vậy thì mình xiên cho đến hết luôn ha. Mình xiên tổng cộng là được 7 que lớn và 1 que thịt nhỏ. Xếp qua vỉ để đem đi nướng luôn. Cho vào lò nướng ở nhiệt độ 380 độ F, thời gian là 12 phút. Rồi mình trở qua mặt còn lại nướng thêm 12 phút nữa. Lưu ý với que thịt nhỏ, thịt mỏng hơn thì thời gian nướng sẽ nhanh hơn nha các bạn. Các bạn nhớ thăm chừng ha. Sau đó mình dùng hỗn hợp quét mặt thịt, mình quét đều lên. Và mình nướng mỗi bên thêm từ 5 đến 7 phút nữa. Khi thấy lên màu ưng ý là được. Thịt mình đã nướng xong rồi nè các bạn ơi. Mình lấy ra. Thịt nướng nóng hổi, thơm phức khắp cả gian bếp luôn đó. Nghe mùi thơm là làm mình đói bụng liền luôn. Các bạn xem nè, những xiên thịt nướng lên màu nâu đỏ hấp dẫn chưa? Bên ngoài nhìn bóng bẩy đẹp mắt ha. Nhờ thịt vai có chút mỡ nên khi nướng thịt không bị khô và lại mềm mại nữa. Thịt này nếu mà được nướng trên lửa than sẽ ngon hơn nữa nha. Nhưng nếu không có thời gian thì bạn nướng bằng lò chiên không dầu như mình cũng ok lắm đó. Hơi thiếu mùi khói than đặc trưng nhưng thịt vẫn xém cạnh một chút, hấp dẫn lắm nè. Gia vị thấm đều vào thịt, mang lại vị mặn ngọt vừa phải, ăn không cũng ngon. Hoặc các bạn có thể ăn với cơm, hoặc làm một tô bún thịt nướng cũng rất là hấp dẫn. Làm thịt xiên que cùng nhau nướng trong những buổi tiệc nhỏ, họp mặt bạn bè, nhâm nhi với nhau một chút vui lắm các bạn. Hãy làm cho gia đình thưởng thức ngay cuối tuần này nha. Chúc các bạn thành công và làm thật ngon nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.